Hello, Vlog và được biết xin gửi lời chào đến tất cả quý khán giả. Rất vui được gặp lại quý khán giả trong chương trình tác nghiệp về bóng đá Việt Nam vào tối ngày hôm nay, ngày 1 tháng 10 năm 2025. Đây là những thước phim về buổi tập vào chiều ngày hôm nay của câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai. Chỉ 3 ngày trước cuộc đối đầu với câu lạc bộ Sông Lam Nghệ An sẽ diễn ra trên sân vận động Pleiku vào lúc 17 giờ ngày 3 tháng 10. Đây là lần đầu tiên của câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai kể từ sau thất bại 0-3 trước câu lạc bộ Bergamask Thành phố Hồ Chí Minh. Thầy trò huấn luyện viên Lê Quang Trải quay trở lại để tập luyện ở trên sân vận động Pleiku, nơi mà đội bóng sẽ hướng tới mục tiêu cố gắng giành trọn 3 điểm trước đội bóng xứ Nghệ vào ngày 3 tháng 10 tới. Về tình hình lực lượng thì câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai đang gặp những vấn đề khá là khó khăn khi mà hai ngoại binh vừa gia nhập đội bóng, đó là Khavin Braga và Conceição Gabriel, đều đang gặp chấn thương và sẽ phải vắng mặt ở cuộc đối đầu với đội bóng xứ Nghệ. Mặc dù vậy thì cho đến thời điểm hiện tại, câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai cũng không phải quá lo lắng khi các cầu thủ trẻ đang tiến bộ từng ngày. Sau 4 trận đã đấu ở sân chơi V-League, câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai có 2 trận hòa. Đó là hòa hai đội chủ nhà Hà Nội FC và PVF Công an Nhân dân. Bây giờ, Vlog Ngoài Đường Pitch xin mời quý khán giả chúng ta sẽ cùng đến với những thước phim về phần tập luyện của thầy trò huấn luyện viên Lê Quang Trải. Mặt sân Pleiku có thể nói là cũng đang rất đẹp rồi. Tuy nhiên là có lẽ cũng phải khoảng 2 tháng nữa thì sân bóng mới có thể là đẹp mỹ mãn được. Còn ở thời điểm hiện tại thì điều kiện thời tiết ở Pleiku vẫn còn mưa rất là nhiều và nó ảnh hưởng đến việc chăm sóc cho mặt cỏ của sân Pleiku. Chào em con. Bây giờ đi. Cố gắng nha.